có hai lý do quan trọng. Thứ nhất, tôi hiểu được những đường nét, màu sắc của bức tranh. Tôi nghe được tiếng nói của tác phẩm và nghe được tiếng nói của người trong tranh. Nhưng không hiểu vì sao, càng nhìn bức chân dung ấy, tôi càng thấy cô đang suy tư, như đang ở trước mặt tôi vậy. Nó sinh động và ngọt ngào, đến nỗi tôi không thể kiềm giữ cái ý muốn có nó luôn ở bên mình. Còn lý do thứ hai? Vì chính người trong tranh. Bỗng nhiên tôi bị thu hút bởi một cảm giác rất dịu dàng, nhưng có một sức mạnh vô song. Tôi không thể kiềm chế được mình nữa. Nếu cô đến đây trách mắng tôi cũng đành chịu thôi. Anh nói khéo lắm, không ai trách anh được. Không phải nói khéo đâu, mà xin hiểu cho đây là những lời thành thực của tôi. Không còn gì phải hỏi anh nữa. Xin chào anh. Vậy cô cho phép tôi được lấy bức chân dung của cô nghe. Đó là chuyện của họa sĩ, chứ không phải của tôi. Cô mới là người quyết định. Hơn nữa, tôi muốn được nghe tiếng nói của chính cô. Vậy thì hẹn anh sáng mai ở nhà Cúc, tôi sẽ nói rõ. À, để tôi đưa cô về. Dạ thôi khỏi. Chào anh. Anh ta muốn gì? Tại sao mình lại bối rối? Tại sao mình lại muốn gặp lại ngày mai? Có phải anh ta có cái gì khác hơn Phong chăng? Hôm qua anh đi đâu cả ngày để hay bác chờ hoài vậy? Đây là một việc quan trọng. Đi giao thiệp buôn bán chứ gì? Không, quan trọng hơn nhiều. Em chẳng đoán được đâu. Thôi em chịu thua. Anh nói đi. Đi chơi Vũng Tàu với Yến. Chà, trời đất. Biết ngay là em sẽ giật mình mà. Thiệt em không ngờ. Nhưng mà anh hẹn với Yến từ bao giờ vậy? Sáng hôm trước anh đến nhà ông họa sĩ để lấy bức chân dung. Ông ấy dẫn anh qua nhà của Yến để nói cảm ơn. Rồi mọi chuyện xảy ra thế nào? Trong lúc nói chuyện, anh ngỏ ý muốn đi Đà Lạt một chuyến. Nhưng Yến lại nói là muốn đi Vũng Tàu gần hơn, thoải mái hơn. Vậy là anh mời cô ấy đi luôn. Chỉ có hai người thôi à? Tất nhiên. Nếu có ai nữa muốn cùng đi thì phải kiếm cách từ chối chứ. Con nhỏ đó là vậy. Nó đã thích thì trời sập nó cũng làm. Mà không thích thì ép mấy cũng chẳng chịu. Đen trắng rõ ràng. Một tính cách đáng yêu. Rồi có chuyện gì xảy ra không? Anh đã nói là chuyện quan trọng rồi mà. Chắc là em sẽ đoán ra. Thôi anh nói đi. Anh sẽ kết hôn với Yến. Nó chịu à? Cô ấy bằng lòng tổ chức một lễ hỏi. Anh sẽ tiến hành ngay các thủ tục để kết hôn. Nhưng 3 hôm nữa anh đã về Mỹ rồi kia mà. Anh ở lại thêm một tuần, lo xong đám hỏi.
tiến hành làm các thủ tục giấy tờ. Anh bay về Mỹ, sắp xếp công việc ở bên đó. Khoảng chừng 1 tháng sau, anh sẽ trở lại đây làm đám cưới. Đây là một tình yêu thực sự, hay chỉ là ý muốn nhất thời thôi? Anh không phân biệt được điều đó. Đừng yêu chớp nhoáng theo kiểu Mỹ, rồi lại bỏ nhau chớp nhoáng như kiểu Mỹ. Tâm hồn anh chưa đến nỗi bị Mỹ quá như vậy đâu. Em xin lỗi. Em nói vậy là gì? Nghĩ đến hạnh phúc của anh và bạn của em. Dù sao thì em cũng có một phần trách nhiệm, vì đã giới thiệu hai người với nhau. Không. Anh phải cảm ơn em về việc đó mới đúng. Anh biết hôm qua hai bác trông chờ anh để làm gì không? Biết. Để đi coi mắt cô Quyền, con ông chủ hang Sơn. Hai ông bà đã cho anh biết rồi. Vậy mà anh còn dám bỏ đi. Có một sức mạnh nào đó lôi cuốn anh đi, không thể dừng được. Mấy cái chuyện tình yêu này phức tạp, lộn xộn. Rồi anh sẽ giải thích ra sao với hai bác đây? Thiếu gì cách. Nhưng trước sau gì cũng phải nói thật thôi. Mặc sức anh sẽ nghe chửi đó. Ba má anh già yếu rồi, cùng lắm cũng chửi được nửa ngày là mệt hết hơi. Còn sức đâu mà chửi được nữa. Anh Mày đã hiểu biết về anh Hoàng chưa? Dĩ nhiên là không bằng mày, nhưng cũng tạm đủ. Đủ là sao? 32 tuổi, đã có một đời vợ, ly dị cách đây 3 năm. Hai người có với nhau một đứa con trai nhỏ, hiện đang sống với mẹ nó ở Houston. Anh Hoàng hiện nay đã có một sự nghiệp tương đối vững vàng. Đúng. Mày không ngại chuyện anh ấy đã có vợ con rồi sao? Họ đã ly hôn, thằng nhỏ sống với mẹ ở xa. Bây giờ, ảnh kể như là sống độc thân. Ngại gì? Tao hỏi thật, mày nhận lời lấy anh Hoàng là vì lẽ gì? Tao đố mày đó. Chỉ có mày mới biết thôi. Hoàng là một con người rất tế nhị, không giống những anh chàng hay khoác lác khác. Và biết yêu nữa phải không? Đúng vậy. Anh ấy có điều gì đó hợp với tao, khiến cho tao nhiều lúc xúc động. Không như đối với Phong, tao chỉ quý trọng, nhưng không hề rung động. Hiểu rồi bà chị à. Mong rằng bà chị cùng ông anh tôi sẽ tìm thấy thiên đường. Cảm ơn em gái. Không biết thiên đường hay là địa ngục. Hôn nhân nào cũng vậy, cũng như một cuộc thám hiểm. Không biết cái gì sẽ đợi mình ở dọc đường. Đúng vậy. À, chuyện tình của mày với ông Khánh tới đâu rồi? Ông chưa chịu nghe tao, cứ nhận quà biếu hoài. Tao buồn lắm. Nhưng tao không nghĩ như mày. Hạnh phúc lứa đôi đâu cần phải có nhiều của cải tiền bạc. Nhất là theo cái kiểu ông đang làm. Anh thấy ba má em sao? Rất đáng mến. Không ngờ hai bác giản dị và cởi mở đến như vậy. Còn em, không biết đối với ba má anh, em sẽ như thế nào đây? Anh sẽ thuyết phục, rồi mọi việc sẽ tốt đẹp. Bây giờ về đàn anh, cho anh thay quần áo, rồi mình đi nghe nhạc, được không? Em thuộc về anh rồi. Anh chọn nơi nào, em theo nơi đó. Đến hôm nay anh mới hiểu được thế nào là tình yêu của một cô gái Việt Nam. Đi khắp nơi, anh không bao giờ tìm được, nếu không về quê hương của mình. Ở bên đó, anh có đi học thêm lớp nịnh đầm không? Anh học được ở em. Anh này, thôi mình đi ha. Ừ. Em ngồi chơi đọc báo, anh vào trong phòng một chút. Dạ. Alo.
Dạ dạ, con ra liền. Ba má anh tới. Sẵn đây anh giới thiệu em với ba má anh luôn. Anh hãy để hôm khác giới thiệu em. Hôm nay ở đây không tiện đâu. Anh hiểu rồi. Vậy em vô trong đi. Anh nói chuyện với ba má anh một chút. Dạ. Ba má ngồi, con đi lấy nước mát uống. Khỏi, ba má mới vừa giải khát xong. Không ở lâu đâu, con ngồi xuống đây. Dạ. Ba má nghe nói con định ở lại đây thêm một tuần nữa phải không? Dạ phải, con có việc phải làm. Có chuyện gì mà ba má không biết vậy? Mấy hôm nay con biến đâu mất tiêu luôn. Con cũng đang muốn gặp và có chuyện tính thưa với ba má. Con muốn lấy vợ phải không? Nếu không có người khác nói lại, thì ba má cũng đâu có biết. Con chỉ nói chuyện gia đình với chú thím ấy thôi. Nói chuyện với chú thím là đủ à? Không cần đến ba má nữa sao? Con nên nhớ, ở đây là đất nước Việt Nam, chứ không phải bên Mỹ. Mà chuyện lập gia đình không cần ý kiến của cha mẹ. Dạ, con không nghĩ như vậy. Con chỉ hỏi qua chú thím là người ở đây lâu đời, biết được nhiều chuyện. Cuối cùng rồi hôm nay, con cũng phải xin ý kiến của ba má. Thôi được, nhưng con tính lấy con cái nhà ai? Gia đình nó ra sao? Dạ, gia đình thanh bạch, rất đàng hoàng. Cô ấy là bạn học của em Cúc. Nghe cháu Cúc nói nhà con nhỏ đó nghèo, ba nó công chức thường, má nó bán tạp hóa ngoài chợ, có phải gì không? Con thấy nhà cô ấy giàu hay nghèo, điều đó không quan trọng đối với con. Xin ba má cho con được quyền tự chọn. Tự chọn? Tự do chọn lựa như con vợ Mỹ gốc Ý của con trước đây chứ gì? Cưới về, nó coi ba má không ra gì. Má của con đã khóc suốt bao nhiêu đêm. Con biết không? Thì bởi vậy con đã dứt khoát với nó rồi. Về đây ba má đã chọn cho con một chỗ tử tế, là con gái của một ông giám đốc hãng sơn nổi tiếng, là ông Phúc Lợi đó. Chọn cho con hay chọn cho ba má? Cái thằng hỏi kỳ à. Cô Huyền á, ăn nói nhỏ nhẹ dễ thương, con nhà gia giáo. Tương lai có thể quán xuyến hai cái tiệm của con ở bên đó. Ba và má đã nói chuyện với cô ấy vài ba lần, và cũng đã ướm lời với ông bà Phúc Lợi rồi. Ông bà ấy có vẻ bằng lòng lắm, và đã hẹn ngày mời con tới chơi. Vậy mà con bỏ đi luôn, không nói với ba má một tiếng. Con xin lỗi ba má. Bữa đó con bận việc bất ngờ. Biết rồi, bữa đó con đi Vũng Tàu với con nhỏ đó chứ gì. Bởi vậy ba má phải nói với ông bà Phúc Lợi rằng con có việc khẩn cấp trong giao dịch làm ăn, mà người ta vẫn sẵn sàng chờ con tới. Con không tới đâu. Con đừng để ba má phải mất mặt với người ta. Con cứ đi thử, như là đi chơi, biết đâu sẽ tìm được hạnh phúc ở đó. Điều đó chắc là không. Con đã chọn người rồi, không thể cưới ai khác đâu. Con có cần ba má tới thăm gia đình cái cô gì đó không? Dạ. Ba hỏi làm gì? Khi nào cần thì người ta nói. Người ta đang làm ra tiền để nuôi cả nhà mà. Con không dám nghĩ vậy. Bao giờ con cũng kính trọng ba và má. Chuyện hạnh phúc đời con, xin cho con tự quyết định. Để má xem cô dâu tương lai ra làm sao mà con mê đến vậy. Thôi, chúng ta đi bà. Cứ để cho nó tự lo. Mình càng rảnh nợ. Em đừng buồn, đừng giận. Mọi chuyện cứ để cho anh quyết định. Em không buồn. Em rất hãnh diện về anh. Em tin rằng em sẽ được bảo vệ chu đáo.
Anh xui à. Tôi xin nói thật, chị. tôi làm xui gia với anh á, không phải vì anh là Việt kiều đâu, cũng không phải là vì con của anh nó có nhiều đô la đâu nghe. Tôi biết mà, không có gì phải mặc cảm như vậy. Tôi không có mặc cảm gì hết. Tôi nói vậy để cho anh biết. Tôi chấp nhận cháu Hoàng á, vì nó còn giữ được nề nếp của dân tộc ta, biết kính trên nhường dưới, còn giữ được đôi chút truyền thống đạo đức của người Á Đông. Tôi gả con gái cho nó cũng vì cái tư cách của nó. Anh xui à. Gia đình anh ở bên này, chúng tôi thì ở bên kia. Chẳng qua là hoàn cảnh tạo nên như vậy. Chúng ta nên thông cảm nhau. Phải rồi. Nếu không thông cảm á, thì chúng ta đâu có ngồi với nhau ở đây. Dẫu sao thì thời buổi này thuộc về bọn trẻ. Nếu tôi không muốn con trai tôi lấy con gái của anh, cũng chẳng được. Nếu anh không muốn gả con gái của anh cho con trai tôi, cũng không xong. Chúng nó ôm gói bỏ nhà ra đi là huề. Cũng may, con của chúng ta đều là con nhà có giáo dục. Ông Năm nhận xét rất đúng. Cũng phải kể đến phần khác, là do nền văn hóa của mình có sức thuyết phục, và những người có trách nhiệm biết phát huy nó, để cho những người dẫu xa xứ cũng muốn trở về nguồn. Tôi rất vui là đã góp phần bắt nhịp cầu cho hai bên, nối sợi dây tơ hồng cho hai trẻ. Sao hai con không qua tạ ơn ông Mai đi? Dạ. Chúng con cảm ơn bác. Cầu mong cho đôi quyên ương sống vui ở phương trời xa. Bỏ công ra nuôi rồi lại thả cho nó bay đi. Mày thiệt là lắm chuyện. Hôm nay là rằm tháng 7, tao phóng sinh chúng nó, sẵn cầu nguyện cho anh Hoàng và con Yến được hạnh phúc. Mày khéo bày đặt. Cưới hỏi nhau là chui vô lòng, chứ đâu phải thoát ra. Lập gia đình là lãnh bản án chung thân, mày biết chưa? Tao sợ rồi có ngày mày sẽ tự đưa cổ vào chồng thôi. Còn lâu á. Ê, ai kiếm mày kìa? Hậu, lâu lắm mới thấy em tới chơi. Anh Phong ra sao rồi? Anh ấy không được khỏe, anh yếu lắm, phải vào bệnh viện. Em vừa ở chỗ anh tới đây nè. Vậy sao? Bệnh nặng không em? Có nguy hiểm Chắc không? là không, nhưng mà không biết bệnh gì nữa. Ảnh nhiều bệnh lắm, người ảnh rất yếu. Gần đây ảnh cắm đầu học suốt ngày suốt đêm, không biết là nghiên cứu cái gì đó, rồi trở nên kỳ cục. Kỳ cục là sao? Có lúc ảnh buông sách, ngồi hàng giờ, không nói câu nào hết. Vậy à? Cách đây 3 ngày, trên đường về nhà, không hiểu ảnh cứ suy nghĩ chuyện gì nữa. Khi gần tới nhà, ảnh bị nguyên một chiếc xích lô máy, đụng người và xe văng lên lề đường luôn á. Rồi có sao không? Bị rách da đầu, trầy trụa lung tung. Nhưng mấy vết thương đó không nguy hiểm bằng chứng bệnh hiện nay của ảnh. Bây giờ ảnh cứ nửa tỉnh nửa mê. Bác sĩ nói đây là một trường hợp của bệnh trầm cảm. Rồi cái gì đó em cũng biết nữa. Thiệt tội nghiệp. Hy vọng sau một thời gian tịnh dưỡng, anh sẽ bình phục. Em có chuyện này muốn nói với hai chị. Nói đi em, chị em mình có gì đâu mà ngại. Em thấy trong cơn mê, thỉnh thoảng anh Phong có gọi tên chị Yến. Thiệt tình. Dướng vô chuyện tình yêu làm chi mà phải khổ như vậy nè. Em chỉ báo tin cho mấy chị biết vậy thôi. Em xin phép em về. Mày đã tới trễ một chút rồi đó. Em Hậu mới vừa ghé đây nè. Đến chơi hay có chuyện gì vậy? Đến báo tin anh Phong bệnh, rồi bị xe đụng nữa.
Bây giờ vẫn còn nằm mê man trong bệnh viện. Mày nói thiệt hay hù tao đó? Bệnh nặng như vậy sao? Tao nói thiệt. Nếu vậy, tao phải đến thăm anh ấy. Mày phải suy nghĩ cho kỹ. Bây giờ không còn là chuyện đùa nữa đâu. Sự có mặt của mày có thể gây thêm phiền phức. Mày sẽ giấu anh Phong là mày sẽ lập gia đình, hay là mày sẽ nói cho anh ấy biết? Tao thấy cách nào cũng không ổn hết. Nếu tao chưa quyết định lấy chồng, thì chắc chắn tao sẽ là người săn sóc cho Phong trong lúc này. Mày có nói cho anh Hoàng biết gì về Phong không? Có dịp đâu mà nói. Bận bịu đủ thứ chuyện. Rồi anh lại trở về Mỹ gấp ngày hôm qua. Tình trạng của Phong vẫn vậy, nửa mê nửa tỉnh. Tao biết rồi, còn biết nhiều hơn mày nữa. Mày đã đi thăm anh ấy rồi à? Hồi sáng, tao có đến thăm ảnh, nhưng chỉ đứng bên ngoài nhìn vào. Tao có hỏi bác sĩ tình trạng của anh ấy. Rồi bác sĩ nói sao? Không đơn giản tí nào. Đó là bệnh suy nhược thần kinh khá nặng. Có các triệu chứng lo âu, hoang tưởng và ảo giác. Có hy vọng sớm hết bệnh không? Cần phải có thời gian. Phong sẽ phải nằm bệnh viện khá lâu. Anh ấy có thể trễ hết 1 năm học. Còn viện phí, gia đình ảnh có lo nổi không? Tao đang nghĩ cách giúp ảnh nè. Vậy là phải. Cũng tại mày hết. Trái trời, cho ảnh đừng yêu tao. Đừng vì giận tao mà bệnh nặng thêm nữa. Chào bác. Thưa bác, cháu đến thăm anh Phong. Cháu là bạn của ông Phong hả? Dạ, cháu là bạn của anh Phong và em Hậu. Ngồi đi cháu. Dạ, xin phép bác để cháu được tự nhiên. Dạ, cho cháu gửi. Cảm ơn cháu. Anh Phong. Anh Phong. Anh có nhìn ra tôi không? Anh Phong. Anh có nghe tôi nói không? Tối hôm qua bác tới, nó cũng không nhận ra bác. Nó nói năng lảm nhảm không ra cái gì hết. Từ từ anh sẽ tỉnh lại. Bác đừng lo. Ở đâu đây? Phong, ba này con nhận ra ba không con? Biết rồi. Tôi là Cúc đây. Anh có nhớ tôi không? Cái gì? Thôi đi đi, để tôi học. Nấm, khắc vi khuẩn, vô kilin, kháng sinh, Metalin. Khổ quá. Nếu biết vậy, bác không cho nó đi học đâu. Anh Phong là một sinh viên rất siêng năng. Anh học rất giỏi đấy bác. Phải, nó học giỏi từ nhỏ. Lúc nào cũng đứng đầu lớp hết. Bởi vậy chúng tôi mới quyết chí cho nó ăn học. Bây giờ thì... Còn 1 năm học cuối, anh sẽ ra trường, sẽ làm bác sĩ, rồi bác sẽ được toại nguyện mà. Nhưng gia đình bác nghèo, không kham nổi cháu à. Bác đừng quá lo. Cháu tin rằng bạn bè sẽ góp sức giúp ảnh. Cảm ơn cháu. Nhưng chúng tôi không dám làm phiền ai. Chắc tôi phải đưa nó về quê. Nằm bệnh viện lâu, không có đủ tiền mua thuốc và đóng viện phí. Vậy bác tính bao giờ đưa anh Phong về? Càng sớm càng tốt. Trong 1-2 ngày nữa thôi.
Xin phép bác cháu về. Bác cảm ơn cháu. Tôi về nghe anh Phong. Thế nào cháu cũng trở lại thăm anh Phong một lần nữa. Bác cảm ơn. Xin chào bác. Cháu về. Yến. Ủa, Cúc. Hôm nay anh Phong sao rồi? Vẫn vậy. Có mặt ba của anh ở đó nữa. Ông ta là một người khí khái chân thật. Ông từ chối mọi sự giúp đỡ. Mà ông nói nay mai sẽ đưa anh Phong về quê vì không đủ tiền đóng viện phí. Tụi mình khờ thiệt. Người ta cần tiền để đóng viện phí, mua thuốc men. Đâu có cần những thứ nho táo, bánh trái đắt tiền. Bây giờ tính sao? Còn tính gì nữa? Phải ráng kiếm một số tiền lớn để giúp anh Phong chữa bệnh. Anh Hoàng vừa nhờ người cầm về cho tao 3.000 đô để mua những thứ cần thiết, chuẩn bị cho ngày ra đi. Tao sẽ không đụng tới số tiền này, nhưng tao có cách khác. Cách gì? Bán cái xe Dream tao đang đi, đưa hết tiền cho ba anh Phong, để bác yên tâm cho anh Phong ở lại đây điều trị một thời gian. Tao sẽ nói với anh Hoàng, để cái xe đó lại cho ba tao đi. Anh sẽ không nói gì đâu, anh rất quý ba tao. Nhưng nếu với Thơ hỏi ba mày thì sao? Tao nghĩ anh sẽ không làm chuyện đó đâu. Nhưng để cho chắc ăn, tao sẽ nói chuyện cho ba tao biết trước. Mày dám nói hết sự thật cho ông già mày không? Sao lại không? Ông già tao hay lắm. Nếu ông biết tao bán chiếc xe để ăn chơi, ông sẽ chửi như tát nước vô mặt. Còn nếu ông biết tao bán chiếc xe để giúp bạn, để làm việc phải, ông sẽ rất vui. Tao sợ chuyện này làm sức mẻ hạnh phúc mày thôi. Có sức thì hàng lại cũng chẳng sao. Thời buổi này cái gì cũng làm bằng nhựa, dễ hàng lắm. Tao nhờ mày trở vào bệnh viện, giữ ba anh Phong ở lại thêm vài bữa, chờ tao thanh toán chiếc xe. Chú ơi. Dạ, chú cho hỏi, người nằm ở giường bên này. Cha con cậu ấy đã ra viện sáng nay rồi. Tội nghiệp, cậu ta còn trẻ mà đã bệnh hoạn. Nghe nói cậu ấy học hành nhiều quá nên phát khùng phải không cô? Không phải vậy đâu chú. Anh ấy là sinh viên y khoa, bị đụng xe thôi. Học hành làm gì cho lắm để khổ cái thân. Mà không học như tôi cũng khổ. Như thằng cháu tôi suốt đời chỉ làm bạn với xe ba gác, đến nỗi không có tiền để cưới vợ. Tôi chào chú. Cúc. Bán chiếc Dream rồi, lỗ 2 chỉ. Ba của anh Phong đưa anh về quê rồi. Vậy à, làm sao đây? Tao có tới gặp em Hậu, ghi được địa chỉ của ba má anh Phong. Mày có thể gửi tiền qua đường bưu điện. Không được, số tiền đâu phải là ít. Với lại, phải gặp ba má Phong nói chuyện cho phải phép. Mày tính chính mày đi à? Tao đi. Đến thăm một người bạn bị đau ốm, bệnh tật. Mình làm việc chính đáng, có gì đâu mà sợ. À, hay là mày cùng tao đi giang hồ giặt một chuyến cho vui? Được rồi, tao sẽ xin phép ba má tao đi ngao du với mày một chuyến, trước khi mày từ giã cái xứ sở này. Tao với mày sẽ có một kỷ niệm đáng nhớ. Mày có thấy chuyến đi sắp tới là một cuộc mạo hiểm không? Tao cũng cảm thấy như vậy. Mày nên nhớ, cuộc mạo hiểm nào cũng cho ta cảm giác mới. Một cuộc mạo hiểm, dù có ngu ngốc, cũng có thú vị riêng của nó. Huống chi, cuộc mạo hiểm này lại có ý nghĩa xứng đáng. Là một công việc cần phải làm. Bởi vậy tao mới bằng lòng đi với mày.
sóng tan trên bờ cát vô tình. Em một mình lê bước trên con đường về chiều vắng, gió sắc xe tâm hồn, niềm cô đơn đến nhớ anh vô vàn. Đài dừng lên tiếng hay cùng đàn xóa tan bao